Uzbekistan thì rất quen thuộc với Việt Nam của chúng ta rồi, nhất là quen thuộc có bóng đá. U23 năm 2018, năm đó chúng ta có kỳ tích Thường Châu nhưng là Á quân, còn họ là nhà vô địch. Giờ thì họ đang đá World Cup nữa. Ngoài chuyện bóng đá thì chuyện địa lý về đất nước Uzbekistan này cũng rất là hay. Đây là quốc gia được mệnh danh là có địa lý tệ nhất trên thế giới nhưng lại có kinh tế phát triển. Nằm giữa lòng Trung Á, cách xa mọi đại dương, bị bao quanh bởi các quốc gia khác và từng chứng kiến một trong những thảm họa môi trường lớn nhất lịch sử loài người. Uzbekistan thường được nhiều nhà địa lý xem là một trong những quốc gia có vị trí địa lý bất lợi nhất trên hành tinh. Nhưng điều thú vị là chính từ vùng đất tưởng như đầy bất lợi ấy đã mọc lên những thành phố giàu có bậc nhất thế giới, những đoàn lữ hành huyền thoại và những đế chế từng khiến cho châu Á và châu Âu phải kính nể. Hành trình bóng đá của họ cũng được kể trong câu chuyện này. Đầu tiên phải khẳng định, Uzbekistan là một quốc gia nội lục kép hiếm thấy trên thế giới. Đây là điều nổi tiếng nhất về địa lý của Uzbekistan, nội lục kép. Thông thường một quốc gia nội lục, tức là quốc gia không giáp biển, thì chỉ cần đi qua một nước là đến biển. Ví dụ như Lào không có biển nhưng chỉ cần đi qua Việt Nam hoặc Thái Lan hoặc Campuchia là có thể tới bờ biển. Hay Mông Cổ không giáp biển nhưng Mông Cổ đi qua Nga hoặc Trung Quốc là tới biển. Nhưng Uzbekistan thì khác. Uzbekistan phải đi qua ít nhất là 2 nước mới đến được biển. Uzbekistan nằm chính giữa của Trung Á và giáp tới 5 quốc gia khác, nhiều hơn hầu hết các nước trong khu vực. Và các quốc gia giáp họ đều là Stan. Phía Bắc và Tây Bắc là Kazakhstan, quốc gia lớn nhất Trung Á. Phía Đông là Kyrgyzstan, phía Đông Nam là Tajikistan, phía Nam là Afghanistan, phía Tây Nam là Turkmenistan. Điều thú vị là Uzbekistan cũng là quốc gia duy nhất trên thế giới, cùng lúc giáp toàn bộ 4 nước Trung Á còn lại. Stan ở đây có nghĩa là vùng đất của. Ví dụ Uzbekistan là vùng đất của người Uzbek hay Kazakhstan là vùng đất của người Kazakh. Muốn ra biển thì Uzbekistan bắt buộc phải đi qua ít nhất là 2 nước khác. Ví dụ từ Uzbekistan muốn ra Biển Đen thì phải qua Kazakhstan và Nga. Muốn ra Vịnh Ba Tư thì phải đi qua Turkmenistan và Iran. Muốn tới Biển Ả Rập thì phải đi qua Afghanistan rồi Pakistan. Cả thế giới chỉ có 2 quốc gia nội lục kép như vậy, một là Uzbekistan và nước còn lại là Liechtenstein. Thì Liechtenstein, nói thêm một chút, đây là một trong những quốc gia nhỏ nhất trên thế giới, nằm lọt thỏm giữa Thụy Sĩ và Áo, diện tích khoảng 160 km vuông, tương đương với một số đơn vị cấp xã của Việt Nam. Dân số khoảng 40.000 người, đủ để lấp đầy sân Mỹ Đình. Đây là một trong 2 quốc gia nội lục kép hiếm hoi trên thế giới cùng với Uzbekistan, như đã nói. Tuy nhiên, khác với Uzbekistan, Liechtenstein lại nằm giữa trung tâm châu Âu giàu có, được kết nối bởi hệ thống đường bộ, đường sắt và kinh tế của Thụy Sĩ cũng như là Liên minh châu Âu. Dù rất nhỏ, nước này thuộc nhóm giàu nhất hành tinh với GDP bình quân đầu người luôn thuộc hàng cao nhất trên thế giới. Nước này nổi tiếng về ngân hàng, dịch vụ tài chính, công nghệ chính xác và các doanh nghiệp công nghiệp chất lượng cao. Nhiều người ví Liechtenstein như một công ty khổng lồ trong hình hài của một quốc gia bởi quy mô dân số rất nhỏ nhưng sức mạnh kinh tế vượt xa tưởng tượng. Còn Uzbekistan thì không có một vị trí đẹp như vậy. Họ nằm giữa một trong những khu vực xa xôi nhất của lục địa Á Âu. Vì vậy, xét về mức độ bất lợi thực tế, Uzbekistan khó khăn hơn rất nhiều. Giờ hãy thử tìm đường ra biển cho họ. Người Việt Nam chúng ta quen với việc chỉ cần vài giờ là đi đến biển, nhất là ở miền Trung thì hầu như chỗ nào cũng gần biển. Hà Nội thì cách biển hơn 100 cây số, thành phố Hồ Chí Minh thì ngay gần biển. Nhưng ở Uzbekistan, khái niệm biển gần như là một thứ gì đó rất xa lạ, đi tắm biển là rất hiếm. Vì nước này rất lớn, Uzbekistan có diện tích khoảng 448.000 km vuông, lớn hơn Việt Nam khoảng 1,35 lần. Thủ đô của họ, thủ đô Tashkent, đi đến biển gần nhất phải hơn 1.500 cây số, chẳng khác gì chúng ta đi từ Bắc vào Nam. Một số nơi khác đi đến biển dài tới 3.000 cây số vì diện tích nó lớn như vậy. Để dễ hình dung thì quãng đường khoảng 3.000 cây số thì chẳng khác gì đi từ Hà Nội đến tận Singapore mới tắm biển được. Đấy là tắm, đấy là nói nhu cầu giải trí và nói vui. Còn bây giờ cái chuyện làm ăn thì sao? Muốn xuất khẩu một container hàng hóa, nó sẽ phải đi qua hàng nghìn km đường sắt hoặc là đường bộ. Phải làm thủ tục ở nhiều cửa khẩu, phải trả phí trung chuyển cho nhiều quốc gia, phải phụ thuộc vào tình hình chính trị của các nước láng giềng. Họ vui thì qua dễ, không vui thì qua khó. Kết quả là chi phí vận chuyển của Uzbekistan luôn cao hơn đáng kể so với các nước có biển. Đây là lý do mà nhiều quốc gia nội lục thường gặp khó khăn trong thương mại quốc tế. Biển chính là con đường vận tải rẻ nhất thế giới. Khi không có biển, mọi thứ trở nên đắt đỏ hơn. Một vòng tròn hàng xóm đầy thử thách. Đấy là những nước kia mới chỉ cách một nước là đến biển. Uzbekistan thì phải cách ít nhất là 2 nước. Không chỉ vậy, hãy nhìn lại những người hàng xóm của họ. Trong phần lớn lịch sử hiện đại, khu vực Trung Á mà Uzbekistan đang tọa lạc không phải là một khu vực ổn định ở trên thế giới.
Afghanistan, người hàng xóm của họ, đã trải qua hàng chục năm chiến tranh. Quan hệ giữa các nước Trung Á cũng từng có nhiều tranh cãi về nước, về biên giới, về năng lượng. Điều đó khiến Uzbekistan thường xuyên phải đối mặt với những rủi ro nằm ngoài khả năng kiểm soát của mình. Nói cách khác, quốc gia này không chỉ xa biển mà còn phải phụ thuộc rất nhiều vào môi trường chính trị và tình hình của các nước xung quanh. Nhưng nội lục kép chưa phải là lý do duy nhất khiến cho Uzbekistan có địa lý tệ bậc nhất ở trên thế giới. Nếu xa biển thôi thì chưa đủ, Uzbekistan lại còn nằm trong cái vùng khí hậu rất là khô hạn. Khoảng 80% diện tích lãnh thổ của nước này là sa mạc hoặc bán sa mạc. Nổi tiếng nhất đó là sa mạc Kizilkum. Đây là một trong những sa mạc lớn nhất ở trên thế giới. Nhiệt độ mùa hè nhiều nơi vượt ngưỡng 45 độ C và lượng mưa thì cực thấp. Một số khu vực của đất nước Uzbekistan chỉ nhận dưới 100 mm mưa mỗi năm. Hà Nội thì khoảng 1.600 cho đến 1.800 mm mưa mỗi năm. Nghĩa là nhiều nơi ở Uzbekistan khô hơn ở Hà Nội tới khoảng 15 lần. Tức là cả năm mưa của họ chỉ bằng trung bình 1 tháng của Hà Nội, còn chưa bằng trung bình 1 tháng của Hà Nội. Trong điều kiện như vậy, nông nghiệp gần như không thể tồn tại nếu thiếu hệ thống tưới tiêu. Nếu phải chọn một biểu tượng cho những khó khăn địa lý của Uzbekistan, đó chắc chắn là biển Aran. Ngày nay, nhiều người không hiểu tại sao gọi nó là biển, bởi vì thực tế thì nó cũng không phải là biển, mà đây là một hồ nước nằm ở biên giới giữa Uzbekistan và Kazakhstan. Đây từng là hồ nước lớn thứ tư trên thế giới, với diện tích khoảng 68.000 km², tức là lớn hơn rất nhiều quốc gia tại khu vực châu Âu. Ngư dân đến đây đánh cá tấp nập, các cảng biển mà chính xác là cảng hồ nội địa hoạt động nhộn nhịp. Nhưng trong thời kỳ Liên Xô, nước từ hai con sông lớn đổ vào đây, đó là sông Amu Daria và sông Sia Daria, đã bị chuyển hướng về tưới những cánh đồng bông. Tại sao lại tưới những cái cánh đồng bông? Bởi vì trong thời kỳ Liên Xô thì họ muốn biến khu vực Trung Á trở thành vựa bông khổng lồ để tự chủ nguồn nguyên liệu cho ngành dệt may. Và Uzbekistan trong cái nhiệm vụ này thì được giao trồng bông với quy mô cực lớn, nên hàng loạt kênh đào và hệ thống tưới tiêu được xây dựng để lấy nước từ hai cái con sông kia để mà tưới cho cây bông, và nước từ hai sông này thì lại đổ vào cái khu vực được gọi là biển Aran. Hậu quả là lượng nước đổ vào biển Aran giảm mạnh. Từng năm trôi qua, nước bắt đầu co lại, rồi tiếp tục co lại và tiếp tục co lại nữa. Đến nay hơn 90% diện tích mặt nước đã biến mất, nơi từng là đáy hồ bây giờ thì biến thành sa mạc. Những con tàu nằm mắc cạn giữa cát bụi trở thành một hình ảnh nổi tiếng toàn cầu. Nó giống như một nghĩa địa tàu giữa sa mạc, bởi vì cái hồ nước khổng lồ ngày xưa bây giờ đã biến thành một cái vùng đất khắc nghiệt đến như vậy rồi. Sự biến mất của biển Aran, hay chính xác là hồ Aran, không chỉ là câu chuyện môi trường. Nó ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của hàng triệu người. Trước đây thì có nước, có hồ giúp điều hòa khí hậu. Hồ mất rồi thì mùa hè nóng hơn, mùa đông lạnh hơn. Bụi muối từ đáy hồ khô bị gió cuốn đi hàng trăm km. Những cơn bão bụi mang theo muối và hóa chất xuất hiện thường xuyên, vì trước đây là một hồ nước mặn. Đất nông nghiệp bị ảnh hưởng, nguồn nước bị suy giảm, các bệnh về hô hấp tăng lên. Nhiều nơi từng sống nhờ đánh bắt cá gần như biến mất khỏi bản đồ kinh tế. Và đây thường được xem là một trong những thảm họa môi trường nhân tạo lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Nhưng bất chấp những khó khăn đó, bất chấp địa lý tệ như vậy, Uzbekistan từng rất giàu có và hiện tại cũng đang rất phát triển. Câu trả lời thì nằm ở một yếu tố khác, đó là đường, cụ thể là đường bộ. Nhưng tại sao không giáp biển tự nhiên lại nói đến đường bộ? Bởi vì trước thời đại của tàu biển, thương mại thế giới không đi bằng container như hiện nay, mà nó đi bằng cái gì? Nó đi bằng lạc đà, đi bằng ngựa. Những cái đoàn thương nhân xuyên lục địa chính là những người đã cung cấp cho Uzbekistan nhiều lợi thế. Bởi vì Uzbekistan nằm đúng giữa tuyến đường quan trọng nhất thế giới thời đó, huyền thoại con đường tơ lụa. Ngày nay ít người biết rằng Samarkand từng là một trong những thành phố giàu có nhất trên thế giới. Trong nhiều thập kỷ, hàng hóa từ Trung Quốc, Ấn Độ, Ba Tư và Nga cũng như châu Âu đều đi qua đây. Tất cả đều từng xuất hiện tại Samarkand. Các thương nhân nói hàng chục ngôn ngữ khác nhau, các tôn giáo lớn gặp nhau ở đây, các nền văn minh giao thoa. Nó được ví như là New York, Dubai và Singapore cộng lại của thời Trung Cổ. Điều thú vị là vị trí từng bị xem là bất lợi ngày nay lại chính là lợi thế lớn nhất, khi mà ngày xưa người ta buôn bán phụ thuộc rất nhiều vào đường bộ. Từ vùng đất này thì lại xuất hiện một nhân vật khiến cả châu Á và châu Âu khiếp sợ, đó là Timur. Ông xây dựng một đế chế trải dài từ Trung Á tới Trung Đông. Samarkand trở thành thủ đô. Cung điện, nhà thờ Hồi giáo và trường học mọc lên khắp nơi. Nhiều công trình vẫn còn tồn tại đến tận ngày nay. Điều đó cho thấy dù nằm giữa sa mạc và sa biển, Uzbekistan vẫn từng là trung tâm quyền lực của toàn cầu. Một lý do nữa giúp Uzbekistan vượt qua những bất lợi địa lý, đó là tài nguyên. Nước này sở hữu trữ lượng vàng rất lớn. Mỏ vàng Mauruntau từng được xếp vào nhóm mỏ vàng lộ thiên lớn nhất trên thế giới.
Ngoài vàng, nước này còn có khí đốt tự nhiên, đồng, uranium và nhiều khoáng sản khác. Nói vui thì nước này họ không có biển bạc nhưng họ có đất vàng. Nhờ đó, Uzbekistan vẫn duy trì được một nền kinh tế khá lớn ở trong khu vực Trung Á. Bây giờ hãy nói đến kỳ tích dự World Cup của họ. Ngày nay dân số nước này đã vượt 37 triệu người, bằng hơn 1/3 dân số Việt Nam. Đây là quốc gia đông dân nhất khu vực Trung Á. Dù có địa lý nhiều bất lợi, Uzbekistan vẫn sở hữu những thứ giúp họ tồn tại và phát triển. Bóng đá cũng đã khuếch tán và quảng cáo hình ảnh của đất nước Uzbekistan. Bóng đá phát triển mạnh ở Uzbekistan không phải từ cái thời năm 2018 chúng ta biết đến Thường Châu, mà từ cái thời Liên Xô. Trong nhiều thập kỷ, Liên Xô đã đầu tư rất mạnh cho thể thao thành tích cao và Uzbekistan ngày xưa thì thuộc Liên Xô. Liên Xô đã xây dựng sân bãi, học viện đào tạo, hệ thống tuyển chọn tài năng từ nhỏ, tức là có quy trình và có truyền thống rồi. Khi mà tách ra vào năm 1991, Uzbekistan vẫn giữ lại phần lớn nền tảng này và tiếp tục coi bóng đá là môn thể thao số 1 của đất nước. Với dân số hơn 37 triệu người, Uzbekistan có nguồn nhân lực dồi dào, có nguồn cầu thủ dồi dào hơn hẳn các nước láng giềng như là Kyrgyzstan hay là Tajikistan. Nhiều học viện nổi tiếng của các câu lạc bộ, trong đó nổi bật là Tashkent, liên tục đào tạo ra lứa những cầu thủ trẻ chất lượng, giúp Uzbekistan thường xuyên nằm trong nhóm mạnh nhất châu Á ở các cấp độ U, Olympic và cả đội tuyển quốc gia. Nổi bật nhất chắc chắn là anh Khusanov mà đang đá cho Man City. Việc Uzbekistan giành vé dự FIFA World Cup 2026 thực ra cũng chẳng phải là phép màu xuất hiện một sớm một chiều, mà là thành quả của hàng chục năm đầu tư liên tục. Họ từng nhiều lần suýt dự World Cup, đặc biệt ở các kỳ 2006, 2014, 2018. Bây giờ mở rộng lên 48 đội, họ đi là chuyện bình thường. Trong khoảng một thập niên gần đây, các đội trẻ Uzbekistan liên tục vô địch hoặc vào sâu tại các giải châu Á, sản sinh ra những cầu thủ chất lượng. Có thể nói, Uzbekistan hiện nay giống như phiên bản Hàn Quốc hoặc Nhật Bản của Trung Á. Dân số lớn, hệ thống đào tạo bài bản, bóng đá được yêu thích cuồng nhiệt và có chiến lược phát triển dài hạn. Nên việc họ trở thành đội tuyển Trung Á đầu tiên góp mặt tại FIFA World Cup là kết quả rất xứng đáng chứ không phải là một hiện tượng bất ngờ gì. Và cuối cùng hãy trở lại với biển. Trong nhiều thập kỷ, xa biển là một bất lợi gần như không thể khuất phục. Nhưng trong thế kỷ 21, có thể mọi thứ sẽ dần khác với Uzbekistan. Sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc đang đầu tư rất mạnh vào đường sắt xuyên Á. Các tuyến vận tải kết nối Trung Quốc với châu Âu đi qua Trung Á ngày càng phát triển. Uzbekistan đang nỗ lực để trở thành một trung tâm vận chuyển mới của khu vực. Những tuyến đường sắt mới tới Trung Quốc, Iran và Pakistan có thể giúp nước này tiếp cận biển dễ dàng hơn trước. Mà cách khác, công nghệ vận tải hiện đại đang giúp giảm bớt phần nào lời nguyền địa lý tồn tại hàng trăm năm, hàng ngàn năm của đất nước Uzbekistan. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.